sáng cho bớt bớt cái đèn phía trên nữa. Sao từ ngoài đến bệnh tim mạch sẽ nhìn cái bên các bạn tôi giới thiệu giáo sư tiến sĩ Lương Việt được trình bày trong 15 phút về các tiến bộ mới trong chẩn đoán và điều trị bệnh tim mạch. Xin mời thầy. bạn ơi, ở dưới mình quay bạn có thể ngồi cố định một chút mình nhờ chứ. Quay cho màn hình đi quay thầy, hình như quay thầy nhưng mà có cô che mắt thông tin. Vâng, giống như là thầy cô, các anh chị, tôi xin phép báo cáo rất nhanh cập nhật một số các tiến bộ trong chẩn đoán và điều trị các bệnh tim mạch. Chúng ta biết là trong tim mạch có 3 cái lĩnh vực chính, tức là tim mạch nội khoa, tim mạch can thiệp và tim mạch ngoại khoa. Thì trong thời gian vừa qua cả 3 cái lĩnh vực này đều có những bước tiến rất rõ. Tức là về nội khoa tim mạch, chúng ta biết là nhiều kỹ thuật siêu tim mới đã được áp dụng từ khi kỹ thuật đầu tiên được thầy Phạm Gia Khải bắt đầu. Thì đến nay chúng ta biết là cái siêu 2D, 3D, siêu tim vận quản, siêu cảm âm, siêu tim gắng sức, siêu trong buồng tim, siêu tim trong lòng mạch, HIVUS, siêu đốt Doppler, rồi Spectret, Echo Spectrum Tracking, rất nhiều các cái kỹ thuật. Đây là các cái kỹ thuật siêu tim 2D, 3D, và chúng ta biết là các cái kỹ thuật siêu 3D này nó giúp cho chúng ta thấy rõ được tất cả các cái cấu trúc của trong tim rất là rõ rệt. Đây là siêu tim qua thực quản, đây là siêu tim gắng sức. Tất cả các trường hợp ta biết là cái sống còn của cái cơ tim nó như thế nào thì người ta làm cái xương gắng sức này với thường là làm với ecodovitamin. Có các kỹ thuật siêu cảm âm. Ở nước ta chúng ta làm siêu cảm âm chủ yếu bên phải, nhưng các nước thì người ta đã làm sang cái siêu cảm âm của bên tim bên trái. Do đó ví dụ như là tất cả các trường hợp này, đây nhìn không rõ các huyết khối ở đây, thì trong tất cả các trường hợp người ta làm siêu cảm âm của các trái, người ta nhìn rõ được cái vị trí của cái huyết khối ở đó. Rất nhiều các trường hợp chúng ta phải làm cái siêu âm ở trong lòng mạch vành, ở đây người ta gọi là IVUS, thì tất cả các cái kỹ thuật đó để thấy rõ được các cái mạch sơ vữa mà bình thường các kỹ thuật mà chụp mạch vành bình thường không rõ. Đây là các cái máy để chúng ta tiến hành làm cái siêu âm trong lòng của mạch vành. Gần đây chúng ta có thể làm được cái gọi là siêu âm Doppler mô. Trong tất cả các trường hợp đó thì người ta xem được cái vận động thành của từng các bộ phận của thành cơ tim. Do đó trong tất cả các trường hợp, nhất là nhồi máu cơ tim, thì nó biết được rõ cái rối loạn vận động vùng của từng vùng. Rồi siêu âm kiểu Spectrum Tracking, tất cả quả tim chúng ta tưởng là chỉ bóp theo một chiều, thực ra nó bóp theo 3 chiều, chiều dọc, chiều ngang và chiều theo chu vi. Vì vậy là sẽ có cái bộ phận nó vẽ tự động tất cả các cái co bóp của tất cả các cái thành tim. Ví dụ như là thành tim bình thường như này, các cái thành tim co bóp của cái động mạch liên kết trước, động mạch vành phải, động mạch mũ thì nó được mã hóa bằng các cái dữ liệu như vậy. Trong nội khoa về tim mạch có nhiều loại thuốc mới đã được ứng dụng trong điều trị, ví dụ như là nhóm thuốc ức chế PF để điều trị nhịp nhanh xoang mà không ảnh hưởng đến huyết áp, các loại kháng đông mới đường uống, các thuốc chống kết tập tiểu cầu mới. Chúng ta biết là có một cái loại thuốc mà gọi là ức chế chọn lọc PPF, các chuẩn mới giảm nhịp tim đơn thuần. Có rất nhiều trường hợp chúng ta biết là cần giảm nhịp tim thì các thuốc chạy beta cao cảm nó lại làm giảm cả huyết áp, thì cái thuốc chạy PPF này nó chỉ làm giảm nhịp xoang đơn thuần. Cơ chế vì sao? Vì nó ức chế chọn lọc một cái kênh gọi là cái kênh F, một cái kênh rất là đặc biệt để trị Fanny, đúng không ạ?
để mà nó ức chế chỉ làm giảm nhịp xoang. Có rất nhiều các thuốc chống kết tập tiểu cầu mới, và đặc biệt là các thuốc theo các cái đường uống như này, rồi các thuốc chống đông mới. Chúng ta biết là trước đây các chống đông chúng ta chủ yếu dựa vào các cái thuốc kháng vitamin K, điển hình là warfarin. Nhưng gần đây có các thuốc ức chế các thuốc kháng đông mới, ví dụ như là pivaroxaban, apisaban, nó ức chế trực tiếp yếu tố 10A, hoặc là các thuốc như là dabigatran ức chế trực tiếp thông tin. Đây là các thuốc ức chế trực tiếp yếu tố 10A mà chúng ta thấy là xuất hiện rất nhiều. Các thuốc ức chế trực tiếp thông tin. Đặc biệt là cho đến nay thì các thuốc kháng đông mới đã được chấp nhận bởi các cái cộng đồng Trung châu Âu và FDA của Mỹ, đó là dabigatran thì nó có nghiên cứu Rely, apisaban, nghiên cứu Ariston, nghiên cứu rivaroxaban, nghiên cứu Rocket. Ví dụ trong nghiên cứu Rocket này, chúng ta so sánh việc dùng rivaroxaban này với warfarin trên 14.000 bệnh nhân dung nhĩ không do bệnh van tim, thì so với warfarin thì nó làm giảm 21% nguy cơ đột quỵ trên tắc mạch, là tỷ lệ đột quỵ do xuất huyết não thấp hơn, tỷ lệ chảy máu nội tạng ít hơn, và không cần theo dõi chức năng đông máu và ít tương tác với thức ăn. Có nhiều phương pháp mới trong điều trị cái suy tim kháng trị, đấy là người ta cấy các cái máy tạo nhịp tái đồng bộ CRT, và thậm chí có trường hợp cấy máy tạo nhịp tái đồng bộ tim mà có một phần sốc điện phá rung tự động, người ta gọi là CRT. Đây là các cái máy tạo nhịp ba buồng để điều trị suy tim nặng. Trong tim mạch can thiệp, đây là một lĩnh vực mà có lẽ là phát triển nhất và là cũng là niềm tự hào của chúng ta. Tôi biết là cho đến nay, bắt đầu từ trung tâm bệnh viện Bạch Mai, nhưng cho đến nay là cả nước chúng ta đã có trên 45 các cái trung tâm trong cả nước để có thể làm được vấn đề tim mạch can thiệp. Trong các bệnh van tim thì như thế nào? Tôi biết là Việt Nam chúng ta có rất nhiều bệnh nhân hẹp van hai lá, thì năm van hai lá bằng máu pinu hiện nay đã trở thành biện pháp điều trị thường quy, là đưa bóng chặt qua vách lý và sau đó là tiến hành năm van hai lá ra. Sau đó bóng sẽ được nong dần lên, và ở cái chỗ mép van hai lá nằm chỗ giữa này sẽ được tách ra trong khoảng 15-20 phút để bệnh nhân được làm. Đây là bệnh nhân diện tích lỗ van trước năm như thế này, sau năm diện tích được rộng ra. Đặc biệt là cái năm van hai lá này thế giới đánh giá khá cao, thì chúng ta có thể làm được các cái kỹ thuật này cho các phụ nữ có thai, cấp cứu suy tim nặng, các trẻ em bị thành niên đã mổ, trong các trường hợp đã mổ tim kín thì chúng ta vẫn có thể tiến hành lại khi người ta bị hàn lại. Đặc biệt gần đây chúng ta cũng đã tiếp cận được kỹ thuật gọi là thay van động mạch chủ qua đường ống thông. Tôi biết là trước đây là hai van động mạch chủ chúng ta hoàn toàn phải phẫu thuật, bây giờ chúng ta có thể không cần phẫu thuật mà qua đường mạch máu để tiến hành thay các cái van động mạch chủ này. Các cái van động mạch chủ này chúng ta biết là các cái cấu trúc của nó có nhiều loại van động mạch chủ này, thì đi theo đường ống thông người ta được đưa vào, nhờ có siêu tự quản hướng dẫn cho đặt cái vị trí của cái van chủ mới vào đúng cái van chủ mà bị tổn thương, sau đó sẽ nong bóng lên và cái van chủ mới nó nằm ở đấy bè bẹp hơn cả cái van chủ cũng bị tổn thương. Đây là các cái con đường chúng ta đưa vào cái vị trí của van chủ mới nằm luôn ở đấy. Gần đây trên thế giới cũng có một cái phương pháp nữa là sửa van hai lá qua đường ống thông. Trước đây trong các trường hợp mà hở hai lá, người ta gọi là các cái phương pháp kẹp cái hai cái mép van hai lá lại. Đây cũng hoàn toàn theo đường mạch máu chứ không phải phẫu thuật, là dùng các dụng cụ đặc biệt. Rất biết là cái dụng cụ này cũng còn tương đối đắt, thế nên chúng ta cũng đã bắt đầu, và ở viện cũng đã với sự giúp đỡ của các chuyên gia, chúng ta cũng đã làm được một cái ca lần đầu tiên vào tháng 9 năm 2014. Trong can thiệp động mạch vành thì chúng ta biết là ngoài cái IVUS, tức là thăm dò siêu âm, chúng ta có thể đo được dự trữ lưu lượng dòng chảy động mạch vành, thì gọi là FFA. Thì tất cả cái này thì nó xác định cho rất rõ cái mức độ hẹp của các cái dòng chảy. Còn phương pháp thứ 5 là đặt stent động mạch vành thường quy, đã trở thành phương pháp rất thường quy, thì cũng giúp được hàng 3 người. Thì ví dụ bệnh nhân thì hẹp cái động mạch mũi, sau khi nâng lên dòng chảy rất là tốt. Gần đây người ta còn chế tạo ra các stent cho các cái chỗ chia nhánh của các cái động mạch vành. Tất nhiên là những trường hợp này nó khó khăn hơn thì có các loại stent như thế. Rồi sau đó là có các cái loại stent tức tiêu luôn, sau khi mà chúng ta đặt thì sau 1 năm thì các cái không còn thấy các cái lỗ chất các cái stent đó nữa. Trong các bệnh tim bẩm sinh thì đặc biệt Việt Nam chúng ta được các bạn thế giới hoan nghênh rất nhiều. Ví dụ thì trong các trường hợp thông liên nhĩ này, người ta đưa một cái dụng cụ gọi là ampasser đưa qua các cái nhĩ, nó nở cái bên trái, nở cái bên phải, và sau đó người ta rút cái dây dẫn ra, và hoàn toàn trong vòng nửa tiếng thì các cái cháu bé có thể được ít thông liên nhĩ mà không cần phẫu thuật.
đây là dụng cụ đưa vào ambassador đưa vào, sau đó là hai cái cánh của nó được nở ra và các lưu ý được bít kín hoàn toàn. Đây là trong trường hợp bít các lỗ thông liên thất bằng ambassador. Đây là các trường hợp mà bít các cái ống động mạch bằng các dụng cụ người ta gọi là các cái coi, hoặc là bít ống động mạch bằng các dụng cụ cũng là bằng ambassador, nó bít luôn các cái dòng chảy từ động mạch chủ sang động mạch phổi. Các trường hợp 5 năm thì phổi bằng bóng qua da, chúng biết có cháu bé 2 ngày tuổi tím đen, nhưng sau khi mà chúng ta 5 năm thì phổi đấy thì cháu lại hồng lại. Đây là cái trường hợp hẹp eo động mạch chủ, thì trước đây hoàn toàn phẫu thuật thì chúng ta cũng có thể tiến hành. Sau khi chúng ta nong xong thì cái chỗ eo động mạch chủ được rộng ra. Trong các rối loạn nhịp tim là một lĩnh vực khá khó, chúng ta có rất nhiều, đây là thăm dò hệ sinh lý và các kỹ thuật mới triệt đốt bằng các cái sóng có tần số radio đã trở thành phương pháp điều trị thường quy căn bản, giải quyết được các rối loạn nhịp tim nhanh. Các tiến bộ về cấy máy làm nhịp tim, chức năng cao, tái đồng bộ cơ tim và phá rối tự động trong vùng tim. Đây là các cái sử dụng các cái bộ phận, các cái máy sử dụng năng lượng có tần số radio và AF triệt đốt để khu các cái cấu trúc tim mạch gây ra các rối loạn nhịp tim. Đây là các cái trường hợp mà các cơn nhịp nhanh chúng ta sử dụng AF để chúng ta triệt đốt. Gần đây đặc biệt là có cái hệ thống Capto, nó giúp cho can thiệp trong các trường hợp rung nhĩ bằng cái hệ thống Capto rất là hiện đại, chúng ta có thể làm được. Vì sao? Vì chúng ta có thể lập được cái bản đồ của mắt tim và dựng hình cái công nghệ 3D này, thì tất cả chúng ta làm tất cả các cái điểm quanh các cái tĩnh mạch phổi và như thế thì không gây ra hẹp các cái tĩnh mạch phổi và kết quả điều trị rung nhĩ rất tốt. Ví dụ một số các tiến bộ kỹ thuật khác, ví dụ như là can thiệp làm mỏng các động cơ tim chỉ đạo nó rất là dày này, thì chúng ta có thể tiêm triệt đốt làm mỏng các chất để bằng cồn qua đường ống thông trong điều trị các bệnh cơ tim chỉ đạo tắc nghẽn này. Rồi các trường hợp mà tăng huyết áp kháng trị thì nó có thể triệt phá các thần kinh giao cảm quanh các cái động mạch thận này. Với các trường hợp mà kháng trị tất cả các thuốc mà huyết áp không xuống có thể dùng. Đặc biệt trong các số trường hợp nhồi máu cơ tim mà sau đó suy tim, mặc dù đã đặt stent rồi nhưng mà chưa tốt thì có thể điều trị suy tim bằng các cái tế bào gốc, lấy các tế bào gốc tủy xương của chính người bệnh, sau đó tiêm vào trong động mạch vành của người bệnh và có các cái ổ bóng nó chặn lại để cho các tế bào gốc đó nó tiếp xúc với cơ tim nhiều hơn. Đây là một trường hợp mà hình ảnh EF trước 37,6, sau khi làm EF lên 60%. Ở gần đây chúng ta có một bệnh lý gặp rất nhiều, đó là phình tách động mạch chủ ngực bụng, thì chúng ta đã tiến hành một cái biện pháp là đặt stent grafts trong điều trị nhiều các bệnh lý. Tôi đã triển khai tại số trung tâm lớn trong cả nước. Ở riêng viện tim mạch đã làm được hơn 100 các bệnh nhân cách đó. Chúng ta biết là các cái tách thành mạch chủ này thì chúng ta đưa các cái stent và stent graft đưa ra và nó nở ở trong tất cả các cái chỗ mà chúng ta cần can thiệp, thì là cứu sống được rất nhiều người bệnh. Đây cũng là một cái hình ảnh nó đưa vào đặt được cái stent lúc trước là từng là rất đó. Trong các lĩnh vực tim, chứ còn các cái lĩnh vực về mạch máu, nhất là chúng ta biết là các trường hợp mà giãn suy tim mạch càng ngày thì chúng ta gặp rất là nhiều, thì chúng ta cũng đã sử dụng laser hoặc là AF để chúng ta điều trị tất cả các trường hợp suy tim mạch ở chi dưới. Có nhiều trường hợp mà cái khối quá nhiều gây ra tắc mạch phổi, chúng ta có thể đặt các cái lưới lọc mạch chủ trong dự phòng các cái trường hợp nhồi máu phổi. Đặc biệt trong lĩnh vực thứ ba là phẫu thuật tim mạch, chúng ta có rất nhiều các tiến bộ. Trong các trường hợp mà các tình chủ tích A hoặc stent box A, chúng ta có thể phẫu thuật để thay các cái đoạn động mạch chủ nhân tạo này. Đặc biệt cái kỹ thuật hybrid là kỹ thuật mà kết hợp cả tim mạch can thiệp phối hợp với phẫu thuật trong nhiều các trường hợp mà nó khó khăn thì chúng ta có thể kết hợp cả hai phương pháp này. Gần đây nhất là chúng ta cũng đã tiến hành được ghép tim. Chúng ta biết là đây là một kỹ thuật tương đối khó, đồng nó đòi hỏi cái sự phối hợp của các chuyên khoa rất là tốt. Đây là một cái phẫu thuật ghép tim chúng ta tiến hành ở nhiều các trung tâm. Đây là cái phẫu thuật ghép tạng tại bệnh viện Việt Đức, và gần đây nhất chúng ta biết là một cái ca được 1.000 cây số từ trong thành phố Hồ Chí Minh lấy quả tim của một người đến trong đó ra cứu sống được một cái bệnh nhân ghép tim và ghép gan thời tại trên đây là chúng ta có một số các tiến bộ trong những tim mạch chúng tôi báo cáo rất nhanh. Như vậy là xin cảm ơn quý. Cắt rồi. Cắt đi.